Guys, joy ta na. Joy na dewa hele. Number ki pia chunin kor vin nang. Ki man ta in ki cho vin nang jan le. Ki sil kum vin. Hello so pite ho vele na bon cha vin khu pha. Tuni no kha video in sub du cho hele. Amasa bel ka hin hon chu kala ho khanin na. Ina bel tam ta om hin na. Isu ahin pu khila hin. Isu kanong tha ven to hin kai na mong na ta mong blanket kai hin zu hon de na ji chu tu na he atha bia unboxing in bol ki do hin na apana pa cha na video ti o chele kai hon ma sang hin koi ta bang chi ka video hin va chele chi blanket bed sheet chele pillow cover set la ka zu na hin na ki man ta ka zu na hin chi koi ta bang adai cha ro le adai am ma he le kana ma ka ti hin chi kana ba la chen in bol ve na na ki order nang ki order he o he ala to hin ana va ta ta na blanket ada yang mahal contact number kan dia ahin long sit tain nin contact vinang na dia hele no hui lai nom ham location ha jang ge to huiten na agam har be sa lawang ge pon na ti chon ge ho to huiten nang kla theo e to hi asai sin đâu na khat khaban lai ole asunga hi be dong zao hin na be dong zao hin be to apona se khana hong hin na to hi ai kai tango chro tang to hi asa sin leo tnai chi le apun sir na blanket chi oversize anuma no me put on soft jing na name de hin chikalwal mo puvin te a hoidan hi ka den chi le blanket na apu sila hin to hi chi to hin be se khat to pillow cover ni hin to hi chi le pun sil ding cho hin na hello ta cho bé xin nè toa hi isu piam bé xin cho bà sao tông ăn liền nó sao được này toa hi chỉ là queen size bed sheet na bed sheet rằng hiếu hay mà mazing na cho kila học kisi lâu hết đi chỉ chuẩn chỉ cái video về họ rồi xin kinh thầy bên na order more bên nắng không klar là bên cái man ta cái pio mình vang cái sai bún tê comment là nên call phò là cái sai pin này ấy số miêu xem mà cái bằng gì bún atom rằng là mấy khát azu ta mình na mi lo hàng thầy cái sang đấy nên rồi tiểu pair thil tam piam jin cha chu are ni ka shalo rem nin kor wale are chun he doi tai are ni mia sanga ke man ta na is kai ni he hon ji pan tel ka hian ja chu ne khan na customer hon jang min in he then renga kai ni are ni ma ka hin bol han nga hian chi chun kai man jang man aning gal pu tin na a ke ho mana jang ke bolai pun ja chu gan thaya sa ja he chi ke bolai te tu hin a pillow cover cho khoi ka sabo a pillow cover chi le a pillow cover chi pillow cover na hả
hồi đó sao vậy? Hele comment ở trên nào hồi thì vẫn năng video sang ngã ta hồi chế quality yang video sang ngã ta hồi chế na smooth thật nêm đấy hồi đó thì mình tập tiền ngã hồi cao vào lại thế chỉ chọn tuin offer làm bên offer làm giá cho con xem này bên chỉ chọn ở đây hòn cái number là hình in Corvin năng chỉ là chỉ là abek cái hình na sung ai chỉ sung ai ông kia hàng lột đinh bedsheet khát to blanket khát to pillow cover ní na đại smart thằng nào cái chế điều ấy thế cái lạ lại mô hình à kia đấy mẹ cho là cái dầu bẩn chân khai về tiếng ta lăng về ta tao cho chị mùi hệ lăng về tao mà không gì lăng về ta lăng biểu hello guys tôi hiến bon nên là biết là cái hàng lợn hàn tán nè tôi hay chỉ pink color nè mày phụ thật gì nó hoài hoàn là chỉ purple color nè blue color nè blue color wow hoài chơi chơi nè product họ chưa hoài làm cái này béo bên chỉ là purple nè brown này bây giờ purple này hoài chỉ white color chỉ chẳng hi pink color nó lấy chẳng hi rồi nè chỉ brown color chẳng brown color chỉ light green color chẳng hồ green color chẳng ý à anh bố anh cặp với nghe tôi anh ấy nụ không phải cặp nghe tao thế ok next là vậy lẽ anh nằm rằng tôi sell đi nè chỉ lẽ một giờ nộp đi này đập dần nè salad đi ăn nộp chỉ lẽ đập lại đi ăn nộp salad lẽ đập lại lẽ sa bữa nay ở chị cái đằng này hỏi thế chị ăn chưa advertise cái hình bố đấy tôi hi asuma quay điên tôi hin order không được liam tan na jing le ang ko rồi tai hi chun a đây hin call lại viên hin call viên tôi hi ama ha đây na as ai nan la ko kila ta hin này ngay là people nghe chưa okay guys, thank you for watching my video. Cái blanket zuna hi what number ka hin pipin hi WhatsApp group ka nain che hi ka number hi ka se vin nang na nin college lo ka hin no ho chu ka WhatsApp group ma ka hin add pe ne vete. Okay guys, thank you for watching till the end. Bye bye. Hoi jana jana ban hoya suleti hoi dare ona verser bata Thế gặp chưa? À bạn nôm này. Họ phải tham gia tiệc. À sai sao bạn nôm này chưa? Hay không? Sai video am là YouTube mà lên được. Dính lại bạn đi bố tôi chưa đấy. Thế là hồi ông kêu lo. Hắn thế.